Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Kiếp trước, bạn trai tôi, Hứa Khải sau khi trúng 10 triệu, liền dẫn Bạch Nguyệt Quang trở về nhà, chỉ vào tôi và hét lên, "Ma Hoa, cô cút đi cho tôi. Ngôi nhà này sau này sẽ cho Meiji sống." Đời trước tôi không đi, kết quả bị bọn họ nhốt ở tầng hầm. Không ngờ ngày tận thế nhiệt độ cao lại đến, tôi bị nóng đến khát chết. Trước khi chết nghe Meiji nói, mấy chục cân thịt này không thể lãng phí, tôi được tái sinh. Lần này tôi sẽ không bỏ qua dễ dàng cho họ nữa. Tôi nhìn chằm chằm vào tấm vé số trong túi quần của anh ta, bình tĩnh nói chia tay đi. Tôi muốn 300.000 của tôi, phần còn lại là của anh. Hứa Khải sửng sốt, hỏi, đến nhà, xe cũng không cần sao? Tất cả cho anh hết. Tôi mở phòng chứa đồ, chỉ vào nguồn cung cấp còn lại trong đó và nói, nhưng những thứ này tôi phải mang đi hết. Hứa Khải không quan tâm, chỉ là ném qua một tấm séc, 5 năm, 100.000 phí chia tay. Đủ chưa? Tôi cầm tấm séc lên, cười lạnh một tiếng. Trong phòng khách có tiếng của Meiji vọng đến. Người nghèo mãi chỉ là người nghèo. Tôi nhìn xuống danh sách vật tư trong điện thoại. Đầu ngón tay lướt qua FPV camera giám sát. Tuần trước khi anh ta đi công tác, tôi đã cài đặt camera quan sát ban đêm, độ sắc nét 4.000 ngay đằng trước ghế sofa. Sau khi về phòng, tôi vừa liệt kê một danh sách các mặt hàng trên giấy. Hứa Khải bước vào, bạn tự chuyển đi. Nhân tiện giúp tôi đóng gói hành lý luôn. Ngày mai tôi và Meiji sẽ đến Tam Á. Tôi không muốn nhìn thấy khuôn mặt của cô khi tôi trở lại. Tôi không ngẩng đầu lên. Tôi không phải bảo mẫu của anh. Anh ta ném tới một xấp tiền mặt. Đủ chưa? Tôi cầm bút. Đầu bút chọc một lỗ trên giấy. 500.000 tiền gửi chung anh đã chuyển vẫn còn trong tài khoản của Meiji sao? Tôi ngẩng đầu nhìn thẳng vào anh ta. Khi tôi từ bỏ vị trí giám đốc, anh nói sẽ nuôi tôi cả đời. Giờ tôi đi, anh chắc muốn chọc tôi chứ? Tôi đã cho anh ta xem ảnh chụp màn hình lịch sử chuyển tiền. Hứa Khải tức giận đóng cửa đi ra ngoài. Tôi lập tức gọi điện thoại cho bên thi công. Biệt thự ở quê tôi phải lắp đặt tấm quang điện và lưới điện. Các anh có thể bắt đầu làm việc vào ngày mai không? Phía đối diện trả lời, được thôi thưa sếp. Tôi nhìn điện thoại, bên trong đã hiện lên cảnh báo nhiệt độ cao. Ngày mai sẽ lên tới 40 độ C. Tôi lên mạng đặt lưới xung điện công cụ phòng thủ, công nghiệp và an ninh. Đó là sản phẩm đáng tự hào nhất của công ty cũ của tôi. Ngày hôm sau tôi kéo theo 3 cái túi lớn, bánh quy nén trong kho. Khi dịch bệnh nước khoáng bùng phát đều là theo mã hạn sử dụng. Lúc này đang được chuyển lên xe tải. Tài xế đi về phía tôi hỏi, cô đi tị nạn đấy à? Cũng cần giống vậy, tôi cười đáp. Trước khi đi, tôi phun nửa chai than lạnh vào máy điều hòa. Họ sẽ nghĩ rằng họ đã nhượng bộ. Không ngờ, mạch điện từ lâu đã được tôi đặt thành chế độ cung cấp không khí. Nhân tiện, giấu điều khiển từ xa đi. Tôi cười lạnh nói, các người cứ từ từ tìm điều khiển từ xa đi. Cả đời này cũng không mở được máy lạnh đâu. Đến nhà ở quê, ông Trần đã chuẩn bị máy phát điện rồi, cháu gái. Bức tường của cháu cao 3 mét. Cũng lắp đặt loa lưới điện sao? Chống ai thế? Chống chó hoang ạ. Tôi chạm vào dây thép gai, cười nói những sợi dây thép gai này tuần sau sẽ bật dòng điện sung. Nhà ở quê là do bố mẹ để lại, giờ đã trở thành pháo đài của tôi. Ông Trần đưa công nhân đi làm 3 ngày. Tấm năng lượng mặt trời, hệ thống lọc nước vi, cửa chống nổ đã được lắp đặt xong. Bồn chứa nước được giấu trong tầng hầm. 300 tấn nước đủ cho tôi sống sót nửa năm. Bồn chứa này còn lớn hơn nhà tôi. Lão Trần lau mồ hôi. Tôi cũng tích trữ dự phòng mà thôi. Tôi không giải thích. Những thiết bị này đã tiêu tốn hết tiền tiết kiệm. Vì vậy, tôi tiếp tục mở ứng dụng. Vay điện thoại di động lại thanh toán 2 triệu. Dù sao ngày tận thế cũng không ai đòi nợ. Ngày tận thế chỉ có vật tư mới có thể cứu sống. Tầng hầm chứa đầy tủ đông, tích trữ đủ lương thực trong 3 năm. Dự báo thời tiết ngày mai 45 độ C. Tôi nằm trên giường xem vòng tròn bạn bè trong khách sạn Tam Á. Meiji cầm sâm panh để chụp ảnh tự sướng. Hứa Khải đặt tay lên eo cô ta, thật tốt. Các người đã phung phí 10 triệu tiền thưởng. Chờ ngày tận thế nhiệt độ cao đế, số tiền này em rằng cũng không mua được một ngụm nước. Đồ trong tầng hầm chất thành núi. 500 thùng nước, 400 túi mì gạo, 20 hộp lẩu tự sôi. Ngoài ra còn có thuốc chống sây nắng ở hiệu thuốc. Ngày hôm sau trong cửa hàng quần áo, ông chủ đóng gói tất cả quần áo khô nhanh chống nắng. Lẽ nào cô muốn mở một cửa hàng ngoài chơi? Gần như thế. Tôi quét mã để thanh toán. Những bộ quần áo này có thể làm cho người ta sống trong nhiệt độ cao 70 độ C. Hơn 1 giờ. Tôi lại dùng bồn rửa dưới tầng hầm, thả vào đủ loại cá sống. Ông chủ ao cá cười nói, cái ao cá này còn lớn hơn nhà tôi nữa. Tôi cười nói, tôi khá là thích nuôi cá. Đời trước tôi nhìn chằm chằm vào tầng hầm và thề. Giờ phút này hóa thành gợn sóng trong ao cá. Trong vòng kết nối bạn bè, Hứa Khải đăng bài khoe mẹ chiếc xe mới mua. Với dòng trạng thái, đàn ông kiếm tiền thì nên tặng hoa cho phụ nữ. Ha ha, những ngày tốt lành của anh sắp kết thúc rồi. Tôi cười thành tiếng nhìn tủ đông đá mới chuyển đến. Khi nhiệt độ cảnh báo nhiệt độ cao tăng lên 48 độ, những lời phàn nàn bắt đầu xuất hiện trên mạng xã hội. Trời nóng kinh khủng muốn chết, đi làm sắp bị say nắng rồi, quá tội lỗi, công ty chúng tôi đều nóng quá mà ngất 3 đồng nghiệp rồi. Nhiệt độ này quá bất thường, không phải là tận thế nhiệt độ cao đấy chứ. Mọi người sẽ chết vì nóng mất thôi, thực sự muốn về nhà, thời tiết này thật đáng sợ.
Nhiệt độ cao liên tục không giảm, nhiều người bị say nắng trước khi kịp chuẩn bị mất nước mà chết rồi. Tôi để lại tin nhắn trong phần bình luận trực ta, nhắc nhở mọi người sắp tận thế rồi, phải tích trữ vật tư, nhưng lại bị chế giễu và chê cười. Đọc tiểu thuyết đến ngố rồi đấy hả? Còn coi thực sự là có tận thế. Lại một tên kêu tận thế nữa, không thể nói điều gì đó tốt đẹp hơn sao? Hơi nóng, trời nóng quá, không phải có người hỏng rồi đấy chứ? Không sao, trong lòng tôi nghĩ trung thành. Chỉ hy vọng có người có thể làm nên cha. Đột nhiên điện thoại đổ chuông, là âm báo của phần mềm giám sát. Trong màn hình giám sát, Hứa Khải và Meiji đi du lịch về rồi. Hắn kéo cổ áo hét lên, sao điều hòa không khí thổi gió nóng như thế này? Meiji bắt chéo chân lướt điện thoại di động, nói, bạn mau tìm xem bảng điều khiển từ xa ở đâu. Nóng quá, nhanh lên, đặt mua chút đồ uống đá. Các FEP dừng hết rồi. Tiếng hét của cô ta xuyên qua màn hình. Tôi đang ăn dưa dưới ướp lạnh. Tiếp tục xem họ lục tìm phòng để đồ. Chỉ còn 10 hộp đồ lót và một tờ giấy. Quà tặng cho Bạch Nguyệt Quang. Khi nhiệt độ lên đến 55 độ C, mất nước và điện trong thành phố, tôi khởi động máy phát điện dưới tầng hầm. Điều hòa được duy trì ở 26 độ C, mạch phun máy tạo độ ẩm đi dây quang điện độc lập. Trừ khi tấm pin mặt trời bị vỡ, nếu không sẽ không bao giờ mất điện. Ngày thứ Bảy, nhiệt độ lên tới 65 độ C. Tin tức nói rằng hàng ngàn người bị say nắng, nhiều người thậm chí đã chết. Đường nhựa mềm thành kê dâm ân. Bước lên thì dính đế dày. Và trong camera giám sát, tôi thấy Hứa Khải đạp cửa tầng hầm. Nhưng lại thấy chỉ có kệ trống rỗng và lỗ thông hơi khô khốc. Lúc này Meiji lại gần camera giám sát phòng khách. Lớp trang điểm trên mặt nóng đến chảy ra, trên da xuất hiện lốm đốm. Ma Hoa, cô đang nhìn sao? Hóa ra cô ta đã biết tôi đã lắp camera giám sát ở nhà từ lâu rồi. Tôi biết cô đang xem. Cô đã giấu đồ ở đâu? Tiếng hét của cô ta như muốn đập vỡ camera giám sát. Tôi cắn một miếng dưa hấu ướp lạnh, nước trái cây chảy xuống khóe miệng. Nói vào marker dâu nổi với camera giám sát, gấp cái gì? Không phải các người có tiền sao? Tôi bấm ngón tay lên màn hình, lấy bức ảnh chụp dưới tầng hầm của chiếu tôi, lên trên tivi trong phòng khách của họ. Bên trong là những dãy tủ đông xếp thành hàng, trên cùng còn có 50 hộp to. Lúc trước cô ta cười tôi tích trữ hàng như bánh quy nén của chuột. Thấy miếng bít tết ở giữa không? Tôi cố tình nhai dưa hấu phát ra tiếng rất to, nước trái cây bắn tung tóe trên màn hình. Meiji, bây giờ thịt này đủ cho tôi ăn 3 năm, còn cô thì chỉ có thể nhìn chằm chằm mà thôi. Bên kia màn hình truyền đến tiếng hét của Meiji. Hứa Khải tức giận đập nát camera, hình ảnh rung lắc theo đó. Tôi cười lạnh một tiếng, đừng đập nữa. Ngón tay tôi lướt qua ứng dụng, căn mạch kết nối của chúng. Hệ thống này là tôi đăng ký bằng vân tay của mình. Tài khoản quản trị viên của anh ta đã được thiết lập bỏ đi từ lâu rồi. Anh nghĩ tôi chỉ làm việc nhà sau khi nghỉ việc thôi sao? Tôi nhờ vào chức năng giọng nói của hệ thống giám sát. Tiếp tục nói, hệ thống an ninh này phức tạp hơn nhà anh gấp trăm lần. Tắt màn hình. Tôi lại cắn một miếng dưa hấu. Nước ép nhỏ giọt trên bàn, phát ra âm thanh rõ ràng. Nhiệt độ cao tiếp tục ngày thứ 10, thành phố hoàn toàn ngừng nước và mất điện. Hứa Khải dùng chút pin điện thoại cuối cùng, gửi cho tôi 37 tin nhắn thoại. Từ vật tư đều là của tôi. Đến vé số 10 triệu sẽ chia cho cậu một nửa. Từ đe dọa đến cầu 11, giọng hắn mang theo tiếng muốn khóc. Không còn kiêu ngạo nữa, mà khu phố dưới lầu tràn ngập côn đồ hàng xóm nông vàng. Đã phá mở mấy cánh cửa nhà người ta, không ngừng cướp đồ tiếp tế từ khắp các phòng. Hắn biết sẽ không ai gọi cảnh sát, cho dù báo cảnh sát thì cũng vô dụng. Tôi lấy giọng nói của Hứa Khải. Tất cả đã được chuyển cho nhóm chủ sở hữu trong khu chung cư. Định vị lại 101 có vật tư, tôi mở camera giám sát. Chẳng mấy chốc tôi thấy tóc vàng mang theo mấy tên côn đồ lũ lượt kéo đến trước cửa phòng 101, dầm một tiếng, dao dựa gõ vào cửa, phát ra âm thanh trầm đục. Ông chủ Hứa mở cửa ra. Chúng ta nói chuyện nào? Hứa Khải sợ đến nỗi mặt trắng bệch, đứng trong phòng run rẩy tay chân. Chẳng bao lâu sau, cánh cửa đã được mở ra bởi tên tóc vàng. Ngay khi họ vào nhà, Hứa Khải liền run rẩy lấy ra thẻ ngân hàng. Anh ơi, mật khẩu là... Lời của Hứa Khải bị Meiji ngắt lời. Cô ta nhảy qua cướp thẻ ngân hàng. Mật khẩu là sinh nhật của Ma Hoa. Cô ta có máy phát điện ở trong khu biệt thự riêng. Trong tủ lạnh toàn là thịt. Các anh đi tìm cô ta đi. Tôi không ngạc nhiên. Meiji là điện thoại của tôi, đã ghi lại vị trí biệt thự nông thôn của tôi từ lâu rồi. Tuy nhiên, ánh mắt tóc vàng dừng lại trên mặt Meiji trong 2 giây. Đột nhiên chuyển sang Hứa Khải giấu kho báu không chia sẻ. Cô là người ăn chay à? Hứa Khải quỳ xuống. Cầu xin anh hãy cho tôi một con đường sống. Không ngờ lại bị tên tóc vàng đá ngã nhào. Đồ rác rưởi ăn cơm mềm như cậu, giữ lại là lãng phí nước. Tên tóc vàng quay đầu cười tè tét với Meiji, nhẹ nhàng tháo cổ áo của cô ta ra. Bây giờ nước còn đắt hơn cả vàng. Cậu không có tiền, không có vật tư, lấy cái gì đổi mạng của cậu? Meiji sửng sốt. Nhưng để sống, cô ta nhẹ nhàng kéo cổ áo xuống. Hứa Khải trốn ở góc tường nghe giọng nói của Meiji. Hắn đột nhiên muốn cướp lại thẻ ngân hàng, kết quả lại bị giết ngược lại. Ra ban công tìm kiếm, có thể là nó giấu đồ hộp.
Tóc vàng nhẹ nhàng lắc máu trên dao. Meiji sợ hãi nhìn chằm chằm ngón tay dần cứng đờ của Hứa Khải. Đột nhiên thấy được anh ta đang cầm nửa tờ giấy. Đó là hóa đơn mua sắm đồ lót gợi cảm mà tôi để lại. Mặt sau dùng bút đỏ viết quà tặng Bạch Nguyệt Quang. Trên mặt cô ta có máu của Từ Khải, khóe miệng nở một nụ cười. Cứ nhìn chằm chằm vào hướng camera giám sát. Không lâu sau, máy bay không người lái chụp được vài chiếc xe máy đậu ở lối vào làng. Meiji ôm eo tên tóc vàng, ngón tay điên cuồng chỉ vào biệt thự. Cô ta thế mà lại đổi vị trí của tôi để lấy nửa chai nước. Nhìn biệt thự kiên cố như pháo đài, tên tóc vàng chỉ huy mấy đàn em cắt lưới điện trước. 3 đứa em trai mang theo găng tay cách nhiệt mới đánh cắt. Lấy kiềm thủy lực đến gần tường. Tôi nhìn camera giám sát, tay lấy ly nước ướp lạnh. Nhấn công tắc xung điện trong điện thoại. Bộ lưới điện này thường dựa vào tấm quang điện mặt trời để lưu trữ điện. Lúc này mỗi sợi dây thép gai đều bật ra màu xanh tím, phát ra âm thanh sệt sệt đáng sợ. Xi lanh kiềm thủy lực chạm vào dây sắt, tiểu đệ đó đột nhiên co giật bay ra ngoài. Đế giày cao su để lại vết cháy đen trên tường. Găng tay của hai người còn lại bốc khói. Họ la hét, vứt bỏ công cụ. Bong bóng nước hoàn toàn mới đã được đánh dấu. Chết tiệt! Tên tóc vàng đá hắn một cước, nhìn chằm chằm vào cửa chống nổ. Cánh cửa đó tôi hàn bằng thép kênh dày 5 cm. Khung cửa được đóng sâu vào tường 20 cm cửa, tay cầm được quấn bằng dây thép gai. Meiji đột nhiên xông lên phía trước, mật khẩu là 010314. Đầu ngón tay cô ta gõ điên cuồng vào ổ khóa mật khẩu. Nhưng tôi chỉ nghe thấy tiếng click, tôi đã thay thế lõi khóa điện tử từ xa 3 ngày trước. Nhập sai mật khẩu sẽ chỉ kích hoạt động cơ. Đùng, cô ta ngã xuống đất. Máu chảy ra từ khóe môi, không thể nào, rõ ràng cô đã đặt ngày sinh làm mật khẩu mà. Tôi chuyển kênh radio, phát ra tiếng rít của công tắc tủ đông tầng hầm. Xin lỗi vì đã thay đổi mật khẩu vào tuần trước nhé. Tôi chợt nhớ ra cách cô đã lục tung điện thoại của tôi. Thật kinh tởm. Giữa buổi, nhiệt độ 73 độ C, bình xăng xe máy của bọn côn đồ bắt đầu thấm dầu. Lốp xe và đường nhựa dính vào nhau. Có người phát hiện máy thu nước mưa ở góc tường. Liều chết điên cuồng và nhảy qua, nhưng lại bị nước lạnh của súng nước áp suất cao tới xuống. Nước này đã được trộn với nước ớt cô đặc từ 3 ngày trước. Là hàng tồn kho tôi chuyển từ kho của nhà hàng lẩu. Mắt tôi, người đàn ông lăn lộn với đôi mắt sưng đỏ. Nước ớt chảy xuống cổ áo. Cảm giác bỏng rát khiến anh ta bò khắp sàn nhà. Những người còn lại hoảng sợ lùi lại. Tên tóc vàng đột nhiên rút dao dựa ra, đập vào ống lấy nước. Ông đây không cần nước, chỉ cần máy phát điện của cô. Khoảnh khắc ống nước bị vỡ, anh ta sửng sốt. Những gì chảy ra không phải là nước sạch, mà là chất lỏng màu gì sắt trộn với bùn và cát. Tôi thì thầm cười bảo, tưởng tôi sẽ để nước uống trong ống dẫn ngoài trời sao? Đó chỉ là nước thải dùng để tưới hoa mà thôi. Khi bọn côn đồ trốn trong bóng tối của bức tường và thở hổn hển, đài phát thanh đột nhiên vang lên tiếng tích tắc thường xuyên. Đó là âm thanh của máy tạo bằng kim nước rơi xuống. Yết hầu của tên tóc vàng động đậy, vô thức nuốt nước miếng. Các em trai bắt đầu vô thức liếm môi, cho đến khi có tiếng lách cách là tiếng đá vụ lạnh được đổ vào ly. Nghe thấy chưa? Tôi cố tình để ống hút khuấy động ly nước. Tiếng lách cách của nước đá vang lên rõ ràng. Đây là viên đá tôi vừa lấy từ tủ đông. Thêm nước chanh. Các anh có nghe thấy không? Nhưng các anh lại không bao giờ uống được. Tên tóc vàng vàng đột nhiên nâng chai xăng lấy trộm từ trạm xăng, hất vào tấm năng lượng mặt trời trên mái nhà. Tôi đã đoán trước được chiêu này rồi. Áp dụng lớp phủ chịu nhiệt độ cao trên bề mặt của bảng quang phia. Xăng vừa đổ lên thì bị bốc hơi, chỉ để lại một vài vết dầu. Mệt mỏi chưa? Tôi nhìn vào camera giám sát. Hay là thử đào hầm đi. Nhưng nhắc nhở một chút nhé. Có 3 lớp dây thép gai được chôn dưới nền móng. Và cái lưới điện tôi mua ở cửa hàng phần cứng nữa. Chuyên trị mấy con chuột vào nhà trộm đồ đấy. Meiji đột nhiên phát hiện cửa thoát nước ở góc tường. Leo qua và dùng dao dựa để cạy hàng rào sắt. Nhưng lại nhìn thấy ánh sáng đỏ nhấp nháy trong đường ống tối tăm. Đó là thiết bị báo động laser hồng ngoại tôi lắp đặt. Trùng tia quét qua khuôn mặt sợ hãi của cô ta vào sáng sớm ngày thứ Tư. Lốc xe máy của bọn côn đồ hoàn toàn tan chảy trên mặt đường. Bình xăng bị rò rỉ bay hơi ở nhiệt độ cao, tạo thành sương mù màu xanh nhạt. Tên tóc vàng đá chai nước rỗng cuối cùng. Đột nhiên nghe thấy giọng nói của tôi trên radio. Có biết tại sao các người vẫn còn sống không? Tôi nói với radio. Vì sự tuyệt vọng của các người làm dịu cơn khát hơn cả dưa hấu lạnh đấy. Meiji đột nhiên hét lên và vồ lấy tên tóc vàng, nói là tại anh đã giết chết Hứa Khải. Nếu không thì tôi đã lấy được hàng dự trữ rồi. Lời nói của hắn bị tên tóc vàng tát vào mặt ngắt lời. Nhưng khi ngã xuống đất lại nhìn thấy tháp nước trên tầng 2 biệt thự của tôi. Tháp nước nhựa màu xanh lam lấp lánh dưới ánh nắng mặt trời. Đồng hồ đo cho thấy 30 tấn không hề động đậy. Cô ta đột nhiên cười. Cười đến mức hai vai run rẩy. Bởi vì cuối cùng cô ta cũng hiểu ra những tháp nước đó chỉ là vỏ rỗng để làm bọn chúng bối rối. Nguồn nước thực sự nằm sâu hơn dưới lòng đất. Meiji quỳ xuống cầu xin lòng thương xót, chị Ma Hoa. Tôi đang mang thai con của Hứa Khải. Tôi nghe lời cô ta, nói thật không biết xấu hổ.
Ha ha, tôi đang ngồi dưới máy lạnh. Và cô thì thối rữa dưới ánh nắng mặt trời 70 độ C. Tôi mở tủ đông mới ở tầng hầm, cho một miếng kem dâu tây vào miệng. Lần cuối xem màn hình giám sát, bình xăng xe máy của đám tóc vàng đã phát nổ. Ánh lửa phản chiếu gương mặt mèo mó của Meiji, giống như kiếp trước khi cô ta nhìn tôi ghét bỏ. Meiji đến chết vẫn muốn rút lưới điện, nhưng không biết dòng điện xung có thể cắt đứt móng tay của cô ta. Nhiệt độ giảm trở lại sau 3 tháng. Tôi đã cài đặt báo động cảm ứng nhiệt lên tường. 3 lớp cốt thép chôn trong nền móng, có thể chịu được bất kỳ tác động nào. Nhưng lần này, họ không còn là để ngăn mọi người ra ngoài nữa. Hồ sơ khoản vay trong điện thoại vẫn còn đó, nhưng không ai đòi nợ từ lâu rồi. Tủ đông dưới tầng hầm vẫn còn kêu, thịt và cá đông lạnh bên trong. Bây giờ phải chia cho nhiều người hơn. Tôi tìm ra danh sách mua sắm trước đây, mua thêm mấy hạt giống nữa. Thuốc cảm lạnh, cá. Lần đầu tiên có người sống sót đưa trẻ em đến gõ cửa. Khi tôi nhìn chằm chằm vào đôi môi nứt nẻ của họ, nhớ đến cửa tầng hầm của đời trước, tôi bị Hứa Khải nhốt bên trong. Khoảnh khắc mở khóa mật khẩu, cửa chống nổ. Tiếng rỉ sét chạy vào với tiếng khóc của trẻ con. Những bộ quần áo khô nhanh này dành cho trẻ em, nén bánh quy và tiết kiệm ăn. Tôi sẽ chuyển đồ tiếp tế. Trên đống đổ nát phía sau họ, có người nấu súp cỏ dại trong thùng thiếc. Cảm ơn, một người mẹ nghẹn ngào nói, nước mắt lẫn bụi tạo dấu vết hằn từng đường trên mặt. Bóng của tấm pin mặt trời rơi trên vai họ, giống như mặc áo giáp cho những người tuyệt vọng. Tôi không còn nhìn chằm chằm vào camera giám sát ngược lại nữa. Tôi thường đến cổng làng để giúp người ta dựng lều và nối dây điện. Cả con trong ao cả lắc đuôi. 2 tháng nữa là có thể chia ra được rồi. Đây là lần đầu tiên tôi cảm thấy hàng tồn kho không chỉ là con số, đó là hy vọng có thể nắm trong tay. Dây thép gai từng dùng để chống người, bây giờ đã được tôi trồng đậu đũa lên che đi. Hóa ra là chuyện sống sót chưa bao giờ là sự cô đơn của bê tông cốt thép, mà là khi có người gõ cửa, sẵn sàng đưa ra hơi ấm của nửa chai nước.